Chiến thắng 2-0 trước Olympic Nepal đã chính thức giúp Olympic Việt Nam sớm giành được tấm vé vào vòng 1/8. Sau trận đấu, huấn luyện viên Park Hang-seo không giấu nổi sự hài lòng khi chia sẻ: Tôi rất hạnh phúc khi hôm nay Olympic Việt Nam đã giành chiến thắng. Chúng tôi hoàn thành mục tiêu lọt vào vòng 1/8 sớm trước một lượt trận. Nhân đây, tôi muốn gửi lời cảm ơn đến các cầu thủ vì đã chiến đấu hết mình để có được 3 điểm quan trọng trước Nepal. Dù đã chắc chắn lọt vào vòng 1/8, nhưng thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo vẫn chưa thể chắc chắn giành được ngôi đầu bảng do đang cùng điểm và hiệu số như Olympic Nhật Bản. Nếu chỉ có thể giành được vị trí nhì bảng chung cuộc, Olympic Việt Nam nhiều khả năng sẽ phải đối mặt với Olympic Hàn Quốc ở bảng E. Nói về trận đấu phân ngôi nhất nhì với Nhật Bản sau đây 2 ngày, huấn luyện viên Park Hang-seo cho hay: Còn quá sớm để nghĩ đến trận đấu với Nhật Bản. Việt Nam vừa mới đá xong với Nepal và giờ là lúc chúng tôi cần nghỉ ngơi. Toàn đội vẫn còn 2 ngày để chuẩn bị hướng đến trận đấu với Nhật Bản. Hiện tại, chúng tôi đã nghiên cứu rất kỹ đối thủ. Những phương án để thi đấu với Nhật Bản ra sao cũng đã được tính đến. Theo lịch thi đấu, cuộc so tài phân định ngôi nhất nhì bảng D giữa Olympic Việt Nam và Olympic Nhật Bản sẽ diễn ra vào lúc 16 giờ ngày 19 tháng 8.